Xin chào các em. Lựa chọn nghề cho tương lai là một trong những quyết định quan trọng của mỗi người. Vậy nên, trong tiết học ngày hôm nay, chúng ta sẽ đến với một số lời khuyên hữu ích về việc lựa chọn hướng đi cho tương lai dành cho những học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông. Now we will come to Unit 9, Choosing a Careers, Lesson 3, Reading, Advice for Secondary School Leavers. Our lesson today has 5 main parts. The first part, warm up. The second part, reading. While reading, post reading, and the last one, homework. Before we start the lesson, let's begin with warm up. Look at the pictures and guess what the students may do after they leave school. Các em hãy nhìn vào những bức tranh này và đoán xem các bạn học sinh này có thể làm gì sau khi ra trường. Look at picture 1. We can see she is reading a book or studying. So we can get she may go straight to university or continue studying. Cô ấy có thể đi học đại học hoặc tiếp tục việc học tập của mình. Now picture 2. We see they are discussing the work or they are working. So we can say they may work as apprentices or join the workforce. Họ có thể học việc hoặc tham gia vào lực lượng lao động. Look at picture 3. He is carrying a backpack. So we can say he may take a gap year and go traveling. Sau khi học xong trung học phổ thông, các em sẽ có rất nhiều ngã rẽ khác nhau. Có bạn có thể tiếp tục học, có bạn đi học nghề. Bài học ngày hôm nay sẽ cho các em một số những lời khuyên hữu ích. To understand the lesson easier, I'm going to provide you some new words. Number 1. Apprentice. Apprentice. It is a noun. It means someone who has agreed to work for a skilled person for a particular period of time and often for no payment in order to learn that person's skills. Ai đó đồng ý làm việc cho một người có kỹ năng trong một khoảng thời gian nhất định và thường nhận thù lao thấp cốt để học các kỹ năng làm việc của người đó, hay chúng ta còn gọi là người học việc. Now for example, look at the picture. She is an apprentice chef. Cô ấy chính là người đang học việc nấu ăn. Number 2, tertiary education. Tertiary education, it is a noun phrase. So it means education in college and university. Chúng ta có thể hiểu đây chính là giáo dục ở bậc đại học. Now, for example, the policy improves access to tertiary education.
Number 3, temporary. Temporary. It is an adjective. Lasting or intended to last or be used only for a short time, not permanent. Kéo dài hoặc có ý định kéo dài hoặc sử dụng chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, không lâu dài. Thì chúng ta hiểu có nghĩa là tạm thời. Now, for example, this is just a temporary solution. Number 4, smooth. Smooth. It is an adjective. It means happening without any sudden changes or interruption or difficulty. Xảy ra mà không có bất kỳ sự thay đổi, gián đoạn hay khó khăn nào cả. Hay chúng ta còn có thể gọi là suôn sẻ và trơn tru. Suôn sẻ, trơn tru. For example, we had a very smooth flight without strong sudden movements at all. Chúng tôi có một chuyến bay rất là suôn sẻ mà không có một cái di chuyển biến động gì lớn cả. Number 5, paperwork. Paperwork. It is a noun. Yeah, you can look at the pictures. This illustrate for this word. It means the written work that is part of a job, such as filling in the forms or writing letters and report. Việc ghi chép là một phần của công việc như là điền vào đơn, viết thư hoặc là viết báo cáo. For example, we are trying to cut down on the amount of paperwork involved. Chúng tôi đang cố gắng cắt giảm cái công việc giấy tờ có liên quan. Number 6, shadow. Shadow. It is a verb. It means to follow someone else while they are at work, to learn about that person's job. Theo ai đó trong khi người đó làm việc, để học hỏi về nghề của người đó. Hay chúng ta còn gọi là theo để học việc. For example, your first week in the job will be spent shadowing one of our more experienced employees. Tuần đầu tiên trong công việc nên được dành cho việc theo ai đó, theo một trong những người làm việc có kinh nghiệm hơn mình. Now, let's look back the vocabulary. Apprentice. Apprentice. Người học việc. Tertiary education. Tertiary education. Giáo dục đại học. Temporary. Temporary. Tạm thời. Smooth. Smooth. Suôn sẻ, trơn tru. Paperwork. Paperwork. Công việc văn phòng. Shadow. Shadow. Theo ai học việc. So now we come to activity 2. Read some careers advice for secondary school leavers. Choose appropriate heading for each paragraph. Đọc một số lời khuyên
dành cho học sinh tốt nghiệp trung học. Chọn cái tiêu đề phù hợp cho mỗi đoạn văn. Now he is heading A for those going to university, dành cho những người sẽ học đại học. B for those who have no plans, dành cho những người không có kế hoạch. C for those going to be apprentices, dành cho những người sẽ học việc. D for those about to start a job, dành cho những người sẽ bắt đầu đi làm. Trong sách giáo khoa của các em ở trang 50, các em hãy nhìn ở sách giáo khoa trang 50. Bây giờ chúng ta sẽ đọc bài và chọn tiêu đề cho 4 đoạn văn này. Now, paragraph 1. Look at paragraph 1. Read and underline the keywords. If students are about to start a job, careers advisors have useful information that may help them make the transitions into the working world smoother. Nếu học sinh sắp đi làm thì cố vấn nghề nghiệp sẽ có những thông tin hữu ích để giúp họ chuyển sang thế giới làm việc suôn sẻ hơn. Ở trong đoạn văn này thì các em có thể nhìn thấy và xác định cho cô keyword. Ở đây chính là start a job. Chúng ta hãy nhìn lên 4 tiêu đề và chúng ta sẽ thấy có một tiêu đề cũng có cụm từ này, đó là tiêu đề D, start a job. Như vậy thì chúng ta có thể chọn được tiêu đề cho đoạn văn số 1. Đấy chính là D for those about to start a job. Now, paragraph 2. In general, apprentices are assigned to senior member of staff to spend some time shadowing them. Ở trong đoạn văn này, các bạn lưu ý cho cô. Ở trong đoạn văn này có cái một keyword, đó chính là apprentices, mà chúng ta vừa được học trong phần từ mới, nghĩa là người học việc, người học nghề. Như vậy thì chúng ta có thể nhìn vào 3 tiêu đề còn lại A, B, C, và chúng ta sẽ thấy rằng có một cái tiêu đề sẽ có một keyword trùng với keyword của đoạn số 2. Đây chính là câu C, apprentices. Như vậy thì tiêu đề cho đoạn văn số 2 thì chúng ta có thể đưa ra được đó là đáp án C, for those going to be apprentices. Now go on with paragraph 4. Paragraph 3. Moving straight to tertiary education from secondary school is considered a big jump. Ở đây chúng ta có một keyword, đấy chính là tertiary education, giáo dục đại học. Và trong 2 tiêu đề còn lại thì chúng ta thấy rằng có một từ nó đồng nghĩa với tertiary education, đó chính là từ university. Như vậy thì chúng ta có thể đưa ra được tiêu đề cho đoạn văn số 3, đấy chính là A, for those going to university.
Now, the last paragraph. When students do not know what they want to do after leaving school. Khi học sinh mà không biết mình muốn làm gì sau khi ra trường. Như vậy, từ câu này cô có để cho các em keyword của từ này nó là gì? Do not know what they want to do. It means they have no plans. Họ không biết mình muốn làm gì, hay nói cái khác đấy là họ không biết mình không có kế hoạch. Và chủ đề cho đoạn văn này chính là còn chủ đề cuối cùng, chúng ta có cụm từ do not know what they want to do, same with no plans. Như vậy chủ đề cho đoạn văn số 4 của chúng ta chính là for those who have no plans. Như vậy thì trở lại cái bài đọc trong sách giáo khoa của chúng ta, thì chúng ta có thể đưa ra đáp án cho các đoạn văn, tiêu đề của đoạn văn như sau. Now 1. D. For those about to start a job. 2. C. For those going to the apprentices. 3. For those going to university. And 4. For those who have no plans. Như vậy từ cuối cùng chúng ta có là paperwork. Các em nhìn ở dòng thứ 3 gần cuối dòng 13 này, chúng ta có từ paperwork. Trong phần từ mới chúng ta được học về từ paperwork, ở đây chính là công việc của văn phòng. Now, to understand more about the reading text, we move to activity 4 on page 51. Read the text again and answer the question. Như vậy để hiểu hơn về bài học, chúng ta sẽ đến với phần 4, trang 51, đọc lại bài và trả lời câu hỏi. There are 5 questions. So before answer this question, underline the keywords. So number 1. This is the keyword kinds of website available school leavers. Second one. What advice who start the job? 3. Best thing apprentices. 4. Student first week university. And the last one, what students no plans. Now question 1. What kinds of websites are available for school leavers in the UK? Những loại trang web nào có sẵn dành cho học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông ở Anh? Now look at this paragraph. We'll have an answer. There are some websites that provide school students with practice advice about leaving school and taking the next step in their careers. Trong phần câu trả lời câu hỏi này thì các em có thể lấy bút chì, chúng ta gạch chân vào trong bài sách của chúng ta. Câu trả lời các em có thể gạch chân. Now question 2. What advice he offered to school leavers who want to start a job?
lời khuyên nào dành cho những học sinh ra trường muốn đi làm luôn? Chúng ta nhớ cho cô là học sinh ra trường đây chính là học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông, học xong cấp 3. Nào các em có thể nhìn vào đoạn số 1. Chúng ta chỉ có thể đọc đoạn này và tìm thấy câu trả lời cho câu hỏi số 2. Yeah. Look at the underlined sentence. They should get used to taking responsibility if something goes wrong in their job. So here is the answer. They should learn to take responsibility when things go wrong. Question 3. What is the best thing for apprentices? Như vậy, điều tốt nhất dành cho những người học việc đó là gì? Các em có thể nhìn vào đoạn số 2. Và chúng ta có thể nhìn thấy đây chính là đáp án cho câu hỏi số 3. A best thing for apprentices is that they have the opportunity to earn while they learn. Question 4. What do students do in the first week at university? Như vậy, cái tuần đầu tiên ở trường đại học thì sinh viên làm gì? Các em hãy nhìn cô giáo cuối của đoạn số 3 trong sách giáo khoa. Chúng ta có thể tìm thấy câu trả lời số 4 ở phần này. During the first week, students have their timetable and other paperwork sorted. So here is the answer. They have their timetables and other paperwork sorted in the first week at university. Question 5. What can students do if they have no plans after leaving school? Học sinh có thể làm gì nếu họ không có kế hoạch sau khi ra trường? Các em có thể nhìn thấy thông tin ở đoạn số 4. Câu này câu trả lời nó khá dài nhé các em nhé. Em lưu ý chúng ta sẽ gạch chân vào bài. They can find a temporary job or take a gap year and go traveling. They may work somewhere abroad or speak to careers advisor who can help them come up with a plan, or they can go back to school. Em có thể gạch chân luôn vào bài cho cô. Như vậy là chúng ta đã vừa tìm hiểu những lời khuyên dành cho những học sinh sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông có tiếp tục đi học đại học, đi làm, học việc hay là chưa có kế hoạch gì. Vậy theo em, lời khuyên nào hữu ích nhất cho em và tại sao? We come to activity 5. Discuss with a partner. What is the most useful piece of advice for you in the text? Why do you think it is useful? Như vậy thì lời khuyên nào là hữu ích đối với em ở trong cái đoạn văn này? Và tại sao em nghĩ rằng nó hữu ích với em? Xem nào.
Here are two students. A student who is going to start a job and a student who is going to university. They are talking about the most useful piece of advice and give reasons. Chúng ta sẽ nghe hai bạn. Một bạn học sinh sẽ đi làm và một bạn học sinh sẽ đi học đại học, sẽ nói về ý kiến của mình. Now student who is going to start a job. I think the most useful piece of advice for me is learning to take responsibility when things go wrong. By taking responsibility, I can avoid making the same mistakes in the future. Now here, the opinion of a student who is going to university. I learned from the text that when I move to tertiary education, things can be stressful during the first week at university, but it won't take a long time. I can prepare for that and soon get used to campus life. So now, after the lesson, what have you learned today? Như vậy thì ngày hôm nay các em đã học được cái gì nào? The first one, career advice for secondary school leavers. Lời khuyên về nghề nghiệp dành cho những bạn tốt nghiệp trung học phổ thông. Skim a text to get the general ideas. Các em đã đọc lướt được đoạn bài văn để có được những cái thông tin khái quát. Scan the text for specific career advice. Các em đã đọc lướt để được có những thông tin lời khuyên về nghề nghiệp cụ thể. And the last one, find words in the text based on the meanings and context given. Tìm được từ trong bài mà dựa trên nghĩa và ngữ cảnh được đưa ra. Như vậy để luyện tập về kỹ năng nói thì bài tập về nhà của các em, chúng ta sẽ luyện nói cho cô bằng cách trả lời hai câu hỏi. What are you going to do after leaving secondary school? And what should you do to prepare for that? Các em sẽ làm gì sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông và các em nên làm gì để chuẩn bị cho việc đó. And that is the end of our lesson today. Thank you and goodbye.